Quan trọng nhất của kỹ thuật này là mình phải sửa được cái xoáy đối phương thành cái xoáy của mình. Không được sợ. Hỏng rồi. Lao lên. Lao lên. Phải ép cái người mình ra đằng trước, cắm thật sâu vào. Ép dồn hết người vào. Đấy là cái điểm yếu quyết của quả này. Vâng, xin kính chào quý vị khán giả. Lâu rồi thì chúng ta lại lên sóng với những số hướng dẫn kỹ thuật của anh Hoàng Chốp. Và ngày hôm nay thì anh Hoàng Chốp sẽ mang đến một kỹ thuật rất là đặc biệt, một kỹ thuật mang tính ứng dụng cao. Ngày hôm nay thì mình với cả Tùng thay một cái review sẽ xin phép chia sẻ cho anh em kỹ thuật phản công lại quả giật moi, chống lại quả giật moi của đối thủ. Đây là một kỹ thuật khó, nâng cao, nhưng mà mình nghĩ là qua những chia sẻ của mình thì sẽ để anh em tiếp cận một cách dễ dàng hơn. Vâng, và chúng ta cùng vào video nhé. Đây là một cái kỹ thuật nâng cao hơn nữa của quả giật phải, nó mang tính sát thương rất là cao. Và khi mà anh em thực hiện quả này xong rồi thì thường là nó sẽ ăn điểm trực tiếp đối thủ luôn. Nếu như mình thực hiện thành công cái quả mà giật lại, chống bóng giật moi của đối thủ này. Đầu tiên là về tư thế đứng thì mình cố gắng đứng vẫn là giống như quả giật bình thường thôi, đúng không ạ? Hai chân rộng hơn vai, giống quả giật bình thường. Tư thế đứng, chân trái cao hơn chân phải một chút và đứng bằng mũi chân kiễng lên. Sang trái thì mình sẽ phòng thủ, đúng không ạ? Nhưng sang phải ở các vận động viên đỉnh cao, khi mà các đối thủ moi lên là họ thường sử dụng phương án là họ sẽ giật lại ngay. Tiếp theo là cái kỹ thuật tay thì mình sẽ giật giống như quả giật xoáy lên bình thường thôi, nhưng có một cái điểm khác biệt là cái người của mình khi mình kết thúc ở trên này rồi thì quả giật lại này người của mình sẽ cắm xuống dưới một chút để quả bóng nó chúi xuống. Vì bản thân người ta đã giật moi là người ta đã đến đối thủ giật moi là họ đã tăng xoáy rất nhiều rồi. Thế thì mình phải dùng cái quả giật của mình làm sao để thắng được xoáy đối phương và cắm nó xuống. Cho nên mình sẽ úp xuống nhiều hơn, cố gắng đừng lùi xa ra ngoài bàn quá nhiều, bởi vì khi mà các đối thủ giật moi ấy thì thường bóng nó sẽ nảy ngắn ở trên này thôi, và mình sẽ đứng gần bàn, cách bàn độ khoảng nửa mét đến 1 mét để mình sẽ giật lại của đối thủ, cắm cái người xuống, ốp cái người xuống. Kỹ thuật tay vẫn thế, đúng không ạ? Chỉ có điều là mình phải cắm người xuống sâu hơn. Ở thời điểm đánh bóng thì mình cố gắng giật ở cái thời điểm bóng nó nảy lên cao nhất hoặc gần lên cao nhất. Đừng để bóng nó rơi xuống thấp. Rơi xuống thấp rồi là cực kỳ khó giật lại luôn. Quả bóng này nảy lên cao nhất hoặc gần cao nhất là mình đã phải giật rồi. Đợi nó đang rơi xuống này, cộng với độ xoáy lớn, mình rất khó chỉnh luôn. Quan trọng nhất của kỹ thuật này là mình phải sửa được cái xoáy đối phương thành cái xoáy của mình. Vừa giật vừa phải căn sửa bóng. Ở đây phải tập lại đi tập lại rất là nhiều lần, cực kỳ nhiều lần luôn, thì các bạn sẽ có cảm giác đè của bóng, thắng cái bóng xoáy xuống của đối phương. Mình sẽ vẫn tiếp xúc ở tầm giữa của cái vợt của mình, tùy theo cái độ xoáy của đối thủ. Ví dụ đối thủ là người giật yếu chẳng hạn thì mình sẽ cắm xuống vừa phải, còn đối thủ là người giật mạnh, giật moi xoáy nhiều thì mình sẽ lại càng phải coi như là cắm cái người xuống để ép quả bóng xuống nhiều hơn nữa. Đôi khi là phải cắm hẳn cả người xuống như này. Các vận động viên thế giới như Phan Thế Đông nhiều khi còn bè cái người xuống, phải xoa sửa nó thành xoáy của chính bản thân mình để làm sao cho quả bóng nó có thể chuẩn xác nhất. Ở quả giật này mình cố gắng đừng mỏng bóng quá nó trượt mất, cũng đừng dày quá thành bạt, mà mình hãy đè vừa ép nó xuống, vừa đè vừa ép nó xuống. Cực kỳ nhạy cảm của quả này luôn. Nói như thế nào là nhạy cảm, bởi vì chưa biết được đối thủ giật xoáy bao nhiêu, cho nên mình cần phải có cái đo phán đoán bằng mắt để mình có thể ép lại đối thủ. Nhưng lúc đầu mọi người mà tập ấy nó sẽ khó, nhưng đừng nản chí, bởi vì quả này cực kỳ chất lượng. Nhất là anh em đánh với cả giơ cao, mình thậm chí là cho đối thủ giật xong mình giật lại để ăn một vài cái điểm rất là hiệu quả luôn. Anh em lưu ý nhé, ở cái kỹ thuật này anh em sẽ không tự tập được một mình, mà bắt buộc phải có bạn tập để bên kia tạo cái độ xoáy nhất định, mình tập giật lại. Đầu tiên thì người đưa bóng sẽ không cần phải đưa quá xoáy, sẽ đưa bình thường, cầu vòng lên. Để ví dụ như anh là người mới chơi, mình là người mới chơi đi, thì anh em không được đưa quá xoáy, tránh tình trạng là sửa chiếc nó khó. Bắt đầu. Đấy, mình phải ép cái người xuống, ép người xuống, lăng cả người vào, lăng cả cái người vào, tiến lên,
đang cả người và tiến lên nha, thì mới ép được quả bóng thắng xoáy đối thủ cơ mà. Đang đối nhau, đang đấu nhau đây anh em ạ. Đó rồi. Lao. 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 Sau đó mình gập cẳng tay, giật nhanh vào bóng. Đừng để bóng rơi sâu. Vừa lên là mình phải chơi rồi. Anh em bem mạnh vào, dứt khoát vào. Đừng cái động tác đừng hời nhẹ nhẹ là không bao giờ thành công luôn. Nào. Nhẹ thế này mà gặp đối thủ giật xoáy là không bao giờ thành công, phải dứt khoát. Nắm bắt được thời cơ, dứt khoát lên. Hỏng phải thôi. Không được sợ. Hỏng phải thôi. Lao lên. Lao lên. Đấy, bây giờ em đưa xoáy hơn cho anh. Tăng nhiều xoáy lên. Sau khi mình nghĩ là phải vài buổi tập đấy, thì anh em làm quen xong rồi thì bắt đầu anh em nhờ người đưa bóng tăng xoáy lên, càng xoáy càng tốt để mình có thể làm quen trong trận đấu. Bắt đầu. Tăng xoáy lên. Khi mà quen rồi, đúng không ạ? Thì mình tăng xoáy lên. Giật nhiều thành quen thôi. Gập nhanh tay. Chậm là hỏng luôn. Mà cái tay lên rồi dứt khoát. Mà vòng vèo, lưu ý anh em, vòng vèo là không bao giờ được luôn, bởi vì tốc độ của bóng đối thủ đưa sang nó đang là rất xoáy. Cho nên mình phải dứt khoát. Do dự là không được. Bam. Sau đó mình có thể đổi góc để tập luyện tiếp. Bắt đầu. Thậm chí là khi mình quen tay rồi mình có thể xoa, mình có thể làm đủ trò để quả bóng nó biến dạng đi, nó xoáy ngang đi, đối thủ càng ngày càng khó hơn. Ra. Mà đấy nó chỉ là biểu diễn thôi, nó chỉ là biến tấu cho bóng khó chịu thêm thôi. Còn lại anh em vẫn phải mới chơi, mình vẫn cứ phải là nguyên bản trước, biến hóa sau. Và bây giờ là phần ứng dụng trong thi đấu. Còn này mình muốn làm được thì đầu tiên mình phải bẫy được đối thủ trước. Nếu đối phương có xu hướng là tích cực cướp công thì mình sẽ cố tình giao hơi lòi, đừng giao dài quá nha. Giao dài quá là đối thủ giật mất bóng luôn, là không có cái gì có thể mà đỡ lại được luôn. Tình huống số 1 là mình sẽ giao hơi lòi một chút để đối thủ câu lên và mình giật lại. Dứt khoát lên thì mới thắng được lại xoáy của đối thủ. Phải ép cái người mình ra đằng trước, cắm thật sâu vào, ép dồn hết người vào. Đấy là cái điểm yếu quyết của quả này. Và không đợi bóng rơi không thấp quá. Bóng thấp quá là mình chịu luôn. Có một cái tình huống nữa mà anh em có thể sử dụng được quả này, đó là mình phải cài đối thủ, cài cắm đối thủ bằng quả sụp sâu, bằng quả bắt lưng, để đối thủ có thể moi lên thôi. Mình đã xác định bắt lưng là chỉ có lưng thôi anh em ạ, chỉ có lưng thôi. Chỉ có lưng thôi, mình phải điều khiển được quả cắt của mình. Chỉ có lưng thôi. Họ phải sớm lên. Và vừa rồi mình đã chia sẻ giới thiệu cho anh em kỹ thuật giật lại bóng, chống bóng moi của đối thủ xong rồi. Anh em lưu ý quả này mình đã vung tay phải hết lực luôn để thắng xoáy đối phương, không do dự là coi như hỏng luôn. Và phải đè sát cái người xuống một chút, thấp cái người xuống mặt bàn một chút nữa, thấp hơn cả quả giật xoáy lên bình thường. Vâng, mọi người thấy là huấn luyện viên chúng ta rất là tận tâm, mồ hôi ướt như là vừa tắm xong, và rất là mong quý khán giả hãy like, share và chia sẻ thật là nhiều video này
cũng như là để ủng hộ cho anh Tô Đức Hoàng. Anh Tô Đức Hoàng còn có kênh Hoàng Chốt Bóng Bàn, mọi người có thể truy cập để theo dõi những số hướng dẫn kỹ thuật bổ ích. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Cảm ơn anh em.